Nhật ký Anne Frank. Trước khi đọc sách thì mình đã biết đây là nhật ký của một cô bé gốc Do Thái cùng gia đình trốn quân Đức trong thời gian chiến tranh thế giới lần thứ hai. Và với cái hình ảnh của cô bé trên trang sách như thế này thì mình luôn luôn hình dung ra đấy là một cô bé gầy gò, nhỏ nhắn nhưng ý chí rất mạnh mẽ, dù trong những hoàn cảnh chiến tranh khốc liệt có thể phải chứng kiến những điều tàn bạo, xấu xa, nhưng mà cô vẫn không bao giờ mất niềm tin vào những điều tốt đẹp. Và trước khi đọc sách thì mình nghĩ đấy là nội dung chính của cuốn sách này. Nhưng đến khi mình đọc sách rồi thì mình lại phát hiện ra là cuốn sách cũng không hoàn toàn chỉ có như thế. Và ấn tượng ban đầu của mình cũng không phải là 100% chính xác. Cuốn sách này chủ yếu xoay quanh những điều xảy ra trong cuộc sống thường ngày, rất giản dị, rất đời thường nhưng cũng vô cùng sâu sắc. Anne Frank gọi cuốn nhật ký của mình là Kitty và bắt đầu tâm sự với người bạn này kể từ sinh nhật lần thứ 13. Những câu chuyện ban đầu thì chỉ xoay quanh cuộc sống thường ngày của cô bé và bạn bè xung quanh. Nhưng mà kiểu cô bé này có một tính cách rất dí dỏm, rất dễ thương, rất cool, kiểu nên là những cái câu chuyện hàng ngày của cô bé rất là hấp dẫn. Thế nhưng mà cuộc sống rực rỡ sắc màu đấy thì đã hoàn toàn thay đổi, chuyển sang một giai đoạn khác khi mà cô bé cùng gia đình phải trốn quân Đức trong một tòa nhà nơi bố An làm việc trước đây. Ở lúc này thì ngoài gia đình An thì có một gia đình khác và một ông bác sĩ cũng ở đấy. Đã xảy ra rất nhiều bất hòa, xích mích vì những nền tảng suy nghĩ khác nhau. Hơn thế thì họ bắt đầu trở thành những người đứng ngoài cuộc sống, chỉ có thể quan sát cuộc sống bên ngoài qua một ô cửa sổ và trở nên câm lặng, vô danh. Cuốn nhật ký thì kết thúc vào ngày 1 tháng 8 năm 1944 khi gia đình Anne Frank bị bắt và sau đấy cô bé đã qua đời tại trại tập trung của quân phát xít. Xuyên suốt cuốn nhật ký là những tâm sự của Anne Frank trong giai đoạn từ 13 đến 15 tuổi, giai đoạn tuổi mới lớn với rất nhiều băn khoăn, lo lắng, tâm trạng thất thường, cũng như là những hy vọng, nhiệt huyết, ý tưởng sáng tạo và những cảm xúc mạnh mẽ. Anne Frank viết về mối quan hệ của những người trong gia đình, rồi gia đình mình với gia đình sống chung và quan sát của cô về cách con người đối xử với nhau. Xen vào đó là những suy nghĩ về cuộc sống bên ngoài, về nỗi sợ hãi trước chiến tranh. Thật sự thì những tâm sự của An tạo cho mình một sự đồng cảm sâu sắc. Mình nhớ lại thời mình kiểu 16-17 tuổi cũng hay buồn, hay giận, hay suy nghĩ tâm tư, hay đấu tranh nội tâm sâu sắc. Khi đọc nhật ký Anne Frank thì mình cảm thấy như nhìn vào chính mình cách đây 5-7 năm với đủ thứ vật lộn để tìm ra những điều mình muốn làm và muốn theo đuổi. Nhưng cùng lúc đó thì mình thấy Anne Frank là một cô bé tuyệt vời, khiến cho mình cảm thấy rất là kinh ngạc, tại vì cô bé có những suy nghĩ mà vượt xa một thiếu niên bình thường như mình, với những suy nghĩ rất mạnh mẽ, rất sâu sắc về cuộc sống, về hạnh phúc, về hình ảnh của người phụ nữ hiện đại. Một suy nghĩ rất ấn tượng của Anne Frank mà mình rất thích đấy là về cách sống tích cực. Mình muốn đọc một trích đoạn trong sách. Vào những lúc như vậy, tớ không nghĩ về tất cả những khổ đau mà chỉ nghĩ tới những gì đẹp đẽ vẫn còn lại. Đây là điểm khác biệt rất lớn giữa mẹ và tớ. Lời khuyên của mẹ tớ khi đối diện với sầu muộn là hãy nghĩ tới tất cả những khổ đau trên thế giới này để mà biết ơn, vì mình không phải hứng chịu một phần trong đó. Còn lời khuyên của tớ là hãy đi ra ngoài, về vùng thôn quê, tận hưởng ánh nắng mặt trời và toàn bộ những gì thiên nhiên dâng hiến. Hãy đi ra ngoài và cố gắng khơi lại niềm hạnh phúc trong ta. Hãy nghĩ đến tất cả những gì đẹp đẽ trong ta và trong vạn vật quanh ta để cảm thấy hạnh phúc. Tớ không nghĩ lời khuyên của mẹ có thể đúng được, bởi lẽ nếu ta là một trong số những người phải gánh chịu đau khổ thì ta sẽ phải làm sao? Ta sẽ hoàn toàn bất lực. Trái lại, cái đẹp vẫn còn, ngay cả trong hoàn cảnh bất hạnh. Nếu ta cứ cố tìm kiếm nó, ta sẽ càng khám phá ra thêm nhiều điều hạnh phúc và lấy lại sự cân bằng. Một người hạnh phúc sẽ làm cho những người khác hạnh phúc lây. Một người can đảm và có đức tin sẽ không bao giờ chết trong đau khổ. Dù chỉ qua những dòng nhật ký nhưng mà mình cảm thấy rất yêu quý Anne Frank và thấy rất gần gũi như một người bạn của mình. Và mình cảm thấy thật vui khi biết là ở một thời điểm khác, tại một nơi khác, trong một hoàn cảnh
cũng cực kỳ khác, con người của một dân tộc khác cũng đã có những trăn trở, những suy nghĩ, suy tư như mình đã từng có. Mình ước giá như Anne Frank không qua đời ở trại tập trung của phát xít, cô nhất định sẽ trở thành một nhà văn lớn, một nhân cách lớn. Nhưng mình cũng biết ơn vì MFGS đã lưu giữ cuốn nhật ký và người bố Otto Frank đã sống sót để đưa tác phẩm này đến với thế giới và đến với mình.